Thầy Trần ơi, thầy đang làm gì thế này? Thầy Viên ơi, em vừa chạy ra ngoài một lát thôi. Thầy là người nổi tiếng trong giới Lê Hoa luôn hả? Ông chú này tên là Viên Đại Cương nha. Thầy làm giáo viên ở trường này cũng được vài năm rồi đấy. À, em đang làm bài kiểm tra đây ạ. Ánh mắt của thầy Viên Đại Cương làm Lê Hoa nổi hết cả da gà luôn. Mà em cứ thấy tay thầy này không được sạch sẽ lắm. Thầy Nhạc ơi, em muốn xem giáo án của thầy được không? Được không ạ? Em chưa có kinh nghiệm giảng dạy. Viết giáo án hơi khó ạ. Ở văn phòng ấy, em tự lấy nhé. Thầy ơi, thầy có thể đi cùng em được không? Mắt thầy Viên Đại Cương sáng rực lên, tưởng Lê Hoa muốn ở riêng với thầy ấy cơ. Em quay lại làm bài đi nhé. Văn phòng chỉ cách đây vài bước thôi mà. Thầy Viên Đại Cương nhìn thấy trong văn phòng có một thầy khác. Mặt thầy ấy tối sầm lại ngay tức thì. Giáo án ở trong bàn làm việc của tôi đó, em tự lấy nhé. Lê Hoa biết trong văn phòng có người, nên cố ý bày ra chuyện này, để đuổi khéo thầy Viên đi chỗ khác. Đợi mọi chuyện ổn ổn rồi, Lê Hoa quay lại lớp học của mình. Bạn Kiêu Kiêu với Tiểu Béo vẫn đang đứng phạt ngoài cửa lớp kia. Tiểu Béo, cậu dẫn mấy bạn nam ra sân chơi đi nhé. Chẳng mấy chốc, lớp chỉ còn lại các bạn nữ thôi. Lê Hoa lo lắm cho thầy Viên Đại Cương, nên quyết định dạy mấy bạn nhỏ một chút kiến thức quan trọng. Lê Hoa vẽ một hình người nhỏ lên bảng bằng mấy màu phấn khác nhau. Có thể chúng ta chia thành hai khu vực nha. Phần vẽ bằng phấn trắng là khu vực được chạm vào. Còn phần phấn đỏ là khu vực không được chạm vào nha. Các bạn nữ nghiêng đầu, ngại không dám nhìn. Bạn Kiêu Kiêu thì che mắt, hé nhìn qua kẻ tay. Nếu các em gặp người lạ kỳ kỳ, làm chuyện gì khiến các em không thích, phải mạnh dạn nói không nhé. Rồi kể lại cho người thân nhất của mình. Nếu ngại không dám kể với bố mẹ, thì cứ đến tìm thầy. Chồng của thầy là người siêu mạnh trong làng đấy. Có anh ấy, chẳng ai dám bắt nạt các em đâu. Ai mà dám làm các em sợ, thầy sẽ nhờ chồng xử lý ngay. Danh tiếng của anh ấy trong lúc này là hữu dụng nhất luôn. Tan học, Lê Hoa thấy anh Vu Xuyên đang đợi ở cổng. Định bước tới thì nghe anh ấy hét lên. Kia không phải con nhà ai đó sao? Cường đội sản xuất kia. Lý Hữu Tài, cậu sửa xong chưa? Sao không qua chào tớ một cái cho vui? Lý Hữu Tài vừa tan làm, nghe xong như gặp ma. Chạy vội sang hướng ngược lại luôn. Cậu chạy gì mà nhanh thế, đúng là hài hước. Lê Hoa bật cười thích thú, định bước qua đó, thì nghe ai đó gọi thầy ơi từ phía sau. Hóa ra là bạn La Nhị Nha. Nhị Nha, em có chuyện gì à? Em có chuyện muốn kể với thầy ạ. Lê Hoa giật mình trong lòng, vội dẫn Nhị Nha ra góc khuất để nói chuyện riêng. Một lúc sau, Vu Xuyên thấy Lê Hoa mắt đỏ hoe bước tới chỗ mình. Sao thế này, lại buồn chuyện gì à? Em đang bực lắm đây. Vừa nãy Nhị Nha kể với em rằng em ấy thấy tay thầy Viên Đại Cương đặt ở chỗ không nên đặt. Lê Hoa giờ chỉ muốn dạy cho ông ấy một bài học. Sao mà bực dữ vậy? Vu Xuyên, anh giúp em nhé. Không giúp đâu, giúp em một chút thôi mà. Năn nỉ cũng không được đâu. Trái tim anh cứng như đá ấy. 5 phút sau, thầy Viên Đại Cương say xỉn lảo đảo đi theo bạn Kiêu Kiêu ra khỏi cổng trường. Chị của em đâu rồi? Kiêu Kiêu chỉ về phía khu rừng nhỏ gần đó, nói theo lời anh mình dạy, ở kia kìa. Thầy Viên Đại Cương bước đi, lòng đầy mong chờ, hướng thẳng về khu rừng nhỏ. Vào đến rừng, thầy ấy sốt ruột gọi to, thầy Trần nhỏ ơi. Thầy Trần, thầy ở đâu thế? Dưới gốc cây có một người ngồi, quấn khăn quanh đầu. Thầy Trần, trò gì mà làm người ta hồi hộp thế này? Khuya thế này gọi tôi ra đây làm gì? Thầy Viên Đại Cương tiến lại gần thêm chút. Thầy Trần, từ sáng tôi đã thấy thầy thơm lắm rồi. Để tôi lại gần ngửi xem có thơm thật không nhé. Vu Xuyên bất ngờ bước tới, đạp nhẹ lên lưng thầy ấy. Gào gì mà gào to thế? Gọi anh là em gái anh bảo tôi đến đây đấy. Đừng hiểu lầm tôi nhé. Tôi không có ý gì khác đâu. Cậu nghĩ tôi mù hay ngốc hả? Đi gặp trưởng làng với tôi nào. Tôi thật sự không có ý gì với vợ cậu. Làm to chuyện, vợ cậu cũng mất mặt thôi. Cậu muốn bao nhiêu tiền? Tôi đưa tiền cho cậu. Làm người nên chừa đường lui. Sau này còn gặp nhau mà. Hồi đó tôi cũng từng dạy cậu. Là thầy cũ của cậu đấy. Thầy cũ thì nể tôi chút đi. Giảm giá cho tôi chút nhé. Đúng rồi. Cậu đúng là thầy tôi thật. Thầy Viên Đại Cương gật đầu lìa lịa, cười tê tét như chú cún con. Chuyện này cũng ổn mà. Càng nói tôi càng bực thêm. Cậu làm tôi khó chịu thật đấy. Vu Xuyên giữ nhẹ lưng thầy ấy lại. Vợ tôi mà cậu cũng dám để ý hả? Cậu chuẩn bị tinh thần chưa? Tôi sai rồi, tôi không dám nữa. Tha cho tôi đi mà. Dám bắt nạt mấy bạn nhỏ à? Ôi trời ơi, có người tận mắt thấy đấy. Rõ ràng luôn. Cậu nghĩ không nói thật là tôi bỏ qua à? Lớp này chỉ có vài bạn thôi.
Tôi thật sự không làm gì các em ấy. Chỉ chặn nhẹ vài cái thôi. Hồi trẻ tôi bị ngỗng mổ một lần, nên hơi có vấn đề chút. Tôi không thể làm chuyện gì quá đáng được. Cơ thể tôi không bình thường đâu. Chỉ chặn chút xíu thôi. Chẳng làm gì các em ấy cả. Tha cho tôi đi nhé. Ồ, tha cho cậu à? Rồi tôi về nhà ngủ không ngon sao nổi. Cậu chỉ chạm vào các em ấy thôi hả? Tôi cũng muốn chạm vào cậu chút thôi. Vu Xuyên bất ngờ nói to hơn. Ông trưởng làng với thầy hiệu trưởng nghe rõ chưa? Thầy Viên Đại Cương giật mình, nghe thấy hai tiếng nói rõ ràng từ ngoài rừng. Chúng tôi nghe hết rồi. Lê Hoa dẫn thầy hiệu trưởng và trưởng làng đứng ngoài rừng. Thầy Viên Đại Cương nói gì? Mọi người đều nghe thấy hết. Giờ tính sao đây? Trường gặp chuyện lớn thế này. Nếu lộ ra ngoài, thầy hiệu trưởng đừng mong làm tiếc. Vu Xuyên đã dạy cho ông ta một bài học rồi. Sao không đuổi việc ông ta là xong? Thầy Viên cũng lớn tuổi rồi. Nếu đưa vào đồn thật, sợ ông ấy không chịu nổi. Nhà còn mẹ già với con nhỏ nữa. Không được. Làm chuyện xấu sao không nghĩ đến hậu quả. Nhà ông ta có mẹ già. Còn các bạn nhỏ thì sao? Nhỏ xíu vậy mà đã gặp chuyện đáng sợ thế này. Sau này sống sao nổi? Thầy Viên không phải có vấn đề sao? Cũng chẳng làm gì quá đáng. Chỉ chạm vài cái thôi. Thầy hiệu trưởng, thầy cũng có con gái mà. Chạm vào con gái thầy vài cái, thầy chịu không? Thầy Trần nhỏ ơi, em không muốn dạy học nữa à? Lê Hoa, sao em nói chuyện với người lớn thế? Vu Xuyên xong việc bước ra ngoài. Cãi nhau gì đấy? Bắt nạt vợ tôi hả? Ai làm vợ tôi khóc? Tôi sẽ không để yên đâu. Chồng tôi tính hơi nóng chút xíu. Ai chọc anh ấy sẽ nổi cơn tam bành. Làm người ta ngẩn ngơ luôn. Hai ông chú nhìn nhau ngơ ngác. Em nói thế là vì muốn tốt cho mọi người thôi. Sắp tới còn bầu trưởng làng nữa. Nếu phụ huynh biết ông thả thầy Viên, liệu họ có bầu cho ông không? Thầy hiệu trưởng mà bênh người xấu thế này, sau này phụ huynh sẽ không để yên đâu. Mẹ già và con nhỏ nhà thầy thì sao nổi? Nếu chuyện lớn thì sao đây? Báo công an không nhất thiết phải ầm ĩ. Chúng ta đưa ông ta vào đồn. Đối ngoại thì bảo ông ta lấy tiền công quỹ, như vậy ông ta vào đồn. Làng mình cũng không bị ảnh hưởng dư luận. Quan trọng nhất là Lê Hoa muốn bảo vệ sự riêng tư của các bạn nhỏ. Trưởng làng nhìn Lê Hoa với ánh mắt khó đoán. Dù người ra tay là anh Vu Xuyên, nhưng người đứng sau mọi chuyện lại chính là Lê Hoa. Giọng ông không khỏi mang chút ngưỡng mộ. Thầy Viên Đại Cương này, nhốt ông ta vào kho trường học đi. Sáng mai xử lý tiếp. Ông trưởng làng, ông nên gọi vài bạn trẻ canh cửa nhé. Lê Hoa thông minh thiết kế kế hoạch bắt kẻ xấu trong trường. Nhưng hai ông chú lại lo chuyện này lan lớn, sợ ảnh hưởng đến cái ghế của mình. Thầy Viên Đại Cương ấy hả? Nhốt vào kho trường học đi. Sáng mai tính sau. Ông trưởng làng, nhớ tìm vài bạn trẻ canh cửa nhé. Sao thế? Khi Lê Hoa đi ngang qua ông ấy, cô khẽ nói nhỏ, ông trưởng làng, đây là lúc ông lấy lòng mọi người đấy. Trưởng làng hơi khó hiểu. Sau đó cả hai đi ra khu rừng nhỏ kiểm tra. Thầy Viên Đại Cương đã bị xử lý đến mức ngơ ngẩn cả người. Ông trưởng làng, câu cuối cùng của Lê Hoa là ý gì vậy? Lúc này trưởng làng mới hiểu ra, không giao thầy Viên lên ngay lập tức là để phụ huynh của các bạn nhỏ bị bắt nạt có cơ hội trút giận. Ông ấy lấy lòng dân chúng, còn Lê Hoa thì giúp dân trừ hại. Cô bé này khéo léo thật. May mà tôi không chọc giận cô ấy. Ông trưởng làng à, làm điều tốt sẽ được trời cao ghi nhận. Cẩn thận giữ mình thì chẳng ai đụng đến. Mẹ mơ, gì cơ? Sao cậu cứ nói mấy câu tôi không hiểu thế? Tôi bảo là sau này đừng có mà đụng đến Lê Hoa nhé. Sáng hôm sau, chị Vương Thúy Hoa thấy trước cổng có vài cái giỏ nhỏ. Bên trong là trứng gà, kẹo trắng các kiểu. Cái này ở đâu ra vậy? Lê Hoa không bất ngờ lắm. Chắc là phụ huynh học sinh lén để lại lúc nửa đêm. Để con đi hỏi từng nhà xem của ai làm rơi này. Hôm qua Vu Xuyên làm chuyện tốt. Đây là lời cảm ơn của mọi người, cứ nhận đi nhé. Thằng nhóc này không gây chuyện đã là may lắm rồi. Nó mà có lòng tốt đấy à? Hay là nó chạy đi lấy đồ của ai rồi? Vào nhà đi, để con kể cho mẹ nghe nó giỏi thế nào. Vào trong nhà, Lê Hoa kể chuyện Vu Xuyên bắt kẻ xấu cho mẹ chồng nghe. Đáng đời cái ông già xấu tính đó, hồi xưa còn trèo tường định nhìn trộm mẹ tắm. Bị con ngỗng nhà mình cắn cho kêu la sùm. Đây chính là của báo đó, con cuối cùng cũng làm được việc tử tế. Nhưng đừng có mà vênh vào nhé. Công lao này là của con dâu con đấy. Không có nó, con tỉnh ngộ được thế này sao? Mẹ càng nhìn Lê Hoa càng thấy ưng bụng.
Vợ hiền làm dạng danh ba đời, nhà họ Vu có hy vọng rồi. Chị Vương Thúy Hoa vui vẻ đi vào bếp. Chị muốn tự tay nấu ăn thưởng cho con dâu. Lần sau bao giờ lại bàn về thơ ca nhạc họa đây? Em thấy bài ký Dương Châu Hàn Xuất Phán Quan hay lắm. Đáng để ôn lại nhiều lần luôn, để thưởng cho anh Vu Xuyên xử lý kẻ xấu. Lê Hoa chủ động mời anh ấy lên sạp. Cùng bàn về thơ ca nhạc họa, bàn thơ ca thành mật mã vui vui của hai vợ chồng. Em còn thuộc nhiều bài khác nữa cơ. Nếu anh bắt được tên xấu xa ở ruộng ngô, em sẽ cùng anh bàn về bài Tỳ Bà Hành nhé. Vu Xuyên đứng bật dậy, sắn tay áo, bước ra ngoài luôn. Tên đáng ghét ở ruộng ngô đó, làm xấu mặt cánh đàn ông. Chờ anh xử lý công bằng đây. Trời còn chưa sáng mà. Anh định bắt ai giờ? À hả, lại đến giờ nghỉ giữa tiết rồi. Loa phát thanh vang lên giọng Lý Hữu Tài đúng giờ. Chào bà con cô bác nhé. Tôi là Lý Hữu Tài đây. Bài kiểm điểm hôm nay đặc biệt chân thành luôn. Lê Hoa rực rỡ. Chẳng lẽ Vu Xuyên lại đi ép cậu ấy nữa? Lê Hoa vội chạy đến phòng phát thanh. Thấy hai bạn trẻ bước ra từ trong. Chị dâu, việc anh Xuyên giao tụi em xong hết rồi. Lý Hữu Tài tự nguyện đọc xong kiểm điểm luôn. Lê Hoa liếc nhìn cây gậy trên tay hai bạn. Mê mâng, tự nguyện thật là tuyệt vời. Vu Xuyên đâu rồi? Anh Xuyên bảo anh ấy đi đấu tranh vì thơ ca nhạc họa rồi. Chị dâu ơi, chị dùng cách gì mà khiến anh Xuyên mê học thế vậy? Lê Hoa hơi ngại ngùng. Bí kíp này không truyền ra ngoài được đâu. Cái này là anh Xuyên tự nướng đấy. Bảo chị ăn xong rồi lên lớp. Lê Hoa nhận lấy củ khoai nướng. Lòng thấy ấm áp hẳn. Chỉ tiếc một chút là anh ấy không nghe được kiểm điểm của Liễu Lạp Mai. Chắc cậu ta trốn sang nhà họ hàng ở nơi khác rồi. Nhưng chiều đó Vu Xuyên mang tin về, làm anh ấy đỡ tiếc hẳn. Hóa ra khi Vu Xuyên đi rình kẻ xấu, lại bắt gặp có người đến hỏi cưới Liễu Lạp Mai. Danh tiếng cô ta giờ thế này. Ai mà to gan thế, lại còn dám cưới. Hóa ra là một anh góa vợ. Anh quan phu, quê ở thôn Viên Gia. Thi đậu trung cấp, được phân công làm ở thành phố. Vợ mất vì bệnh, không có con, lương tốt, đãi ngộ ổn. Là người thật thà, không phải Viên đại nghiệp chứ. Sao em biết hay thế? Lê Hoa hết nói nổi. Vì Viên đại nghiệp là chồng kiếp trước của Liễu Lạp Mai. Liễu Lạp Mai nhờ anh ta mà thành bà lớn. Đúng là trời không có mắt. Bà của Liễu Lạp Mai đưa tiền cho bà mối, bảo bà mối khen Liễu Lạp Mai tốt với nhà trai. Nhà trai thì chẳng biết gì. Về chuyện cô ta làm, bà mối nói sao, họ tin vậy. Bà mối bảo anh ta cứ tin. Anh đứng ngoài sân nhà Liễu Lạp Mai đi vệ sinh. Tình cờ nghe được hai nhà hẹn giờ gặp. Anh đúng là không phải người tốt lành gì. Sao lúc nào cũng đứng ngoài tường nhà người ta vừa đi vệ sinh vừa nghe lén vậy? Đừng để ý mấy chi tiết nhỏ nhặt đó. Bên Liễu Lạp Mai thì đang ngọt nhạt. Bên Lý Hữu Tài lại đồng ý để cô ta gặp người đàn ông khác. Anh để người tốt chịu thiệt vậy sao? Cưới cái người tệ hại này à? Anh là kiểu người không làm việc tốt giúp đời sao nổi. Thế anh làm gì rồi? Ha ha, cũng chẳng có gì đâu. Lúc chưa ai trả lời nhà trai, anh tình cờ đi ngang qua xin nước uống, thuận miệng kể chi tiết về Liễu Lạp Mai cho họ. Cô ta lén lút với Lý Hữu Tài thế nào? Hãm hại em suýt mất đứa bé ra còn sao? Đưa mắt đưa tình với người khác nữa. Kể rõ ràng từng tí một luôn. Ồ, nhà trai phản ứng sao? Nghe xong run run lấy que diêm ra, châm cho anh điếu thuốc, nói câu cảm ơn, rồi chạy thẳng ra bến xe. Chạy chậm chút nữa là không kịp chuyến xe về mất. Mối duyên tốt kiếp trước của Liễu Lạp Mai bị anh Vu Xuyên phá tan chỉ bằng một lần đi vệ sinh. Dù chưa bắt được kẻ xấu ở ruộng ngô, nhưng anh phá đám kiểu này cũng vui lắm. Liễu Lạp Mai, em phải cho chút thái độ chứ. Mê mơn, thưởng anh theo chuẩn hôm qua nhé. Vu Xuyên không tin nổi. Hạnh phúc đến bất ngờ quá. Phá đám một lần mà được thưởng như bắt kẻ xấu luôn. Đến tối, Vu Xuyên đang chuẩn bị nhận phần thưởng của mình, thì bên ngoài bỗng có tiếng hét. Anh Xuyên ơi! Vu Xuyên mặt tối sầm mở cửa. Hóa ra là đàn em ban ngày. Anh Xuyên, bọn em theo lời anh canh ở khu rừng nhỏ. Thật sự chặn được người rồi. Anh đoán không nổi là ai đâu. Ai vậy? Lý Hữu Tài. Lý Hữu Tài á. Em với thằng em theo lời anh Xuyên, canh ở khu rừng nhỏ làng mình. Thấy Lý Hữu Tài lén lút đi tới. Bọn em thấy cậu ta cứ lấm la lấm lét, trông không giống làm việc tốt, chẳng giống người tử tế gì. Định giữ cậu ta lại luôn. Nhưng bọn em nhớ lời anh Xuyên dặn, bắt người phải có đôi có cặp, một mình thì không bắt được. Lê Hoa liếc nhìn, đôi mắt sáng rực tò mò. Lý Hữu Tài thật sự kéo cô gái nhỏ nào vào đó à? Cô gái nhỏ thì không có. Cậu ta gặp Liễu Lạp Mai. Trời ơi, hai người này kẻ trước người sau vào rừng luôn. Vào trong là lao vào ôm ấp luôn. Chị dâu ơi, hay chị nghỉ ngơi chút đi. Lê Hoa đang nghe say sưa thích thú.
Hai người gặp nhau là ôm lấy nhau. Lý Hữu Tài còn tháo cả thắt lưng ra. Bọn em lập tức xông vào, kéo cậu ta với chị Liễu ra. Mỗi người trói tay một đứa, rồi nhốt mỗi đứa vào một bao tải. Ban đầu anh Xuyên chỉ bảo trói con trai thôi, nhưng chị này từng gây chuyện với chị dâu mà. Thế quần có kéo lên chưa vậy? Lê Hoa tưởng tượng một chút. Ôi trời, cảnh này đẹp quá đi mất. Mấy em chu đáo ghê. Nhờ anh Xuyên dạy bảo tốt. Sáng nay anh Xuyên họp đã dặn mọi người, dù bắt được ai đi nữa, con trai thì cứ để lộ ra ngoài. Cái gì cơ? Anh, giờ làm sao đây? Tìm xe ngựa trở vào đồn đi. Khoan, đừng chở họ đi vội. Đừng chở họ đi vội nhé. Nếu em mà mềm lòng, thì đừng trách anh dùng gia pháp xử lý. Lê Hoa ghé tai anh thì thầm gì đó. Vu Xuyên nhướng mày ngạc nhiên. Em đúng là lắm chiêu thật đấy. Lúc này chị Vương Thúy Hoa cũng bước ra. Hai đứa khua thế này đi đâu? Đi nhà trưởng làng xem náo nhiệt ạ. Lý Hữu Tài với Liễu Lạp Mai bị bắt ở khu rừng nhỏ rồi. Ôi trời, chuyện này phải đi xe mới được. Hai đứa đi giữ chỗ tốt trước đi. Chỗ đẹp ấy, mẹ dọn một chút. Lát mẹ đến ngay. Mẹ ơi, mẹ dẫn cả Kiều Kiều theo nhé. Cả nhà mình đi hết. Để Kiều Kiều ở nhà một mình không an toàn. Không yên tâm đâu. Lúc này trưởng làng đang nướng khoai trong nhà. Ông trưởng làng, có chuyện rồi. Ông giật mình hoảng hốt. Mặt tối sầm mở cửa ra. Thấy anh em nhà họ Dương mỗi người vác một bao tải. Bọn cháu đang ngắm trăng ở khu rừng nhỏ. Thấy có người lén lút trong đó, nên cháu lại mang đến đây. Hôm nay trời âm u mà. Ngắm trăng gì nổi chứ. Tìm tôi làm gì? Khuya khoắt thế này, để người ta ngủ chút không được à? Chị Vương Phân Phương và anh Trần Khai Đức cũng được gọi đến. Anh em nhà họ Dương mở bao tải ra, lộ ra một đôi nam nữ bị trói chặt. Lạp Mai, đây không phải con nhà ai đó sao? Sao lại ở cùng Liễu Lạp Mai vậy? Lý Hữu Tài thấy cảnh này, lập tức hoảng loạn luôn. Trưởng làng ơi, tất cả là do Vu Xuyên bày ra đấy. Tôi đang ở nhà học thơ đường với vợ đây mà. Cậu với Liễu Lạp Mai chui rừng nhỏ thì liên quan gì đến tôi? Cô gái đáng ghét như thế, cô đen xì như trục xe ấy, cũng chỉ có cậu chịu được thôi. Đại Trí, Nhị Khôi, là hai cậu bắt à? Anh em nhà họ Dương đồng loạt lắc đầu đều tăm tắp. Trưởng làng nhìn qua là biết ngay do Vu Xuyên. Chắc chắn cậu ta xúi mấy đứa này làm. Chị Vương Phân Phương mắt đảo một vòng, nhận ra đây là cơ hội vàng. Để Lý Hữu Tài cưới con gái tôi đi. Con tôi vẫn còn trong trắng mà. Giờ biết làm sao đây? Ý của chị cứu đây mà. Lý Hữu Tài mặt xanh như tàu lá. Trưởng làng ơi, tôi bị oan thật mà. Lý Hữu Tài, cậu nhìn rõ tình hình đi. Lúc tháo quần cậu không nghĩ nhiều thế đâu. Giờ đường thoát duy nhất của cậu là cưới Liễu Lạp Mai về nhà. Trưởng làng, tôi với Lạp Mai thật không phải thế đâu. Đến nước này rồi, cậu cứ nhận đi. Tôi không chê cậu nghèo đâu mà. Hồi chiều cậu còn gọi Viên đại nghiệp. Cùng anh đại nghiệp. Nghe xong suýt làm rơi cả dép luôn. Câu này làm cả đám cười nghiêng ngả. Lý Hữu Tài bật dậy từ dưới đất, chỉ tay vào Vu Xuyên, mắng lớn. Vu Xuyên, là anh bày trò hại tôi. Tôi hại cậu thật đấy. Bảo cậu hẹn Liễu Lạp Mai, tôi còn điều khiển cả suy nghĩ cậu. Bắt cậu tháo quần nữa chứ. Lý Hữu Tài tức đến phát điên, chỉ tay vào Vu Xuyên mắng không ngừng. Vu Xuyên quay đầu lại, thấy mẹ Lý Hữu Tài đang chạy tới. Di Lý, con chó nhà gì đâu ra vậy? Nhặt từ ồn ào về thế. Sủa ghê quá ta, theo kiểu cậu vừa làm. Sủa thêm vài tiếng cho trưởng làng nghe nào. Sủa hay lắm. Trưởng làng thưởng cậu 2 khúc xương nhé. Mẹ Lý chạy đến, thấy cảnh này, tức đến phát khóc. Số tôi sao khổ thế này chứ? Đừng khóc nữa, con trai gì gây họa to rồi. Nhà gái còn chịu cưới cậu ta là tốt lắm rồi. Thế không ổn sao? Con tôi phải cưới con nhà danh giá cơ. Cậu ta mà xứng à, không soi gương đi. Con gái tôi còn chẳng thèm cái nhà chuyên ăn bám nhà vợ như nhà bà. Chồng bà làm rể nhà người ta, ông nội cậu ta cũng làm rể nhà người ta. Con trai bà còn muốn làm rể nữa à? Cũng được, để Lý Hữu Tài làm rể nhà tôi đi. Làm con rể ở rể luôn. Lê Hoa đứng cạnh nhìn người này, rồi lại nhìn người kia. Đấu khẩu náo nhiệt quá đi. Lý Hữu Tài bất ngờ lao tới, chỉ tay vào chị Vương Thúy Hoa. Vương Thúy Hoa, bà đúng là đồ già đáng ghét. Đè ra cái thứ quái gì thế này? Tôi, Lý Hữu Tài, không đeo kính. Lại là buổi tối nữa. Nhận nhầm người là tại bà đấy. Bà tưởng đổi kiểu tóc là tôi không nhận ra à? Mở mắt to ra mà nhìn xem là ai. Lê Hoa, sao lại là em? Cậu là cái bánh quy gì mà dám nói thế? Gọi tôi là đồ già đáng ghét. Cũng không soi gương đi, nhìn mặt cậu đầy nếp nhăn. Kém chết cả rồi luôn ấy. Tôi không có đứa con bất hiếu như cậu.
Lý Hữu Tài mắt trợn ngược, tuyệt vọng ngất xỉu luôn. Vu Xuyên tiện tay đặt cậu ta xuống đất. Chưa thấy ai tự tìm đường chết thế này. Vợ yêu, hôm nay em làm tốt lắm. Mẹ Lý thấy con trai ngất, chỉ vào Lê Hoa mắng. Cô đúng là đồ gây họa. Cô làm hại con trai tôi. Nói ít thôi kẻo mệt. Vu Xuyên kéo Lê Hoa lùi lại 2 bước, mặt đầy vẻ ghét bỏ. Vợ yêu, tránh xa người đầu óc có vấn đề này ra. Mẹ bảo mình không chơi với người ngốc mà. Em đứng xem kịch vui đây. Đúng lúc quá. Giờ đã đến màn mẹ Lý với chị Vương phân phương đấu khẩu. Con trai tôi là trung cấp sinh. Con gái tôi xinh đẹp lắm. Con trai tôi có bao nhiêu cô thích rồi. Con gái tôi, người đến cầu hôn, đạp hỏng cả ngưỡng cửa. Đều im hết đi, tôi không quan tâm con trai bà giỏi cỡ nào. Cũng chẳng cần biết con gái bà thế nào. Nếu hai nhà không chịu kết thông ra, tôi sẽ trói cả hai lại. Đưa đi gặp quan, xử như kẻ lang thang. Vào đồn hết đi nhé. Hai người phụ nữ lập tức im thìn thít. Các người nghĩ sao rồi? Dàn xếp riêng, cưới nhau đi. Tôi viết giấy giới thiệu ngay, mai đăng ký. Chuyện này sau đừng ai nhắc lại. Hai đứa về sống tốt với nhau. Nếu không đồng ý, tôi gọi xe chở cả hai nhà vào đồn ngay bây giờ. Thôi, cứ vậy đi. Nhà tôi chịu thiệt chút. Cưới thì cưới, nhưng nói trước nhé. Nhà tôi không bỏ ra một xu xính lễ nào đâu. Chuyện cưới xin của Lý Hữu Tài nhanh chóng lan khắp làng Vương gia. Bình thường không lan nhanh thế đâu. Nhưng không chịu nổi có người cứ bắt họ đọc kiểm điểm. Kiểm điểm đây, chào bà con cô bác thôn Vương gia tự khắc nhé. Tôi đại diện bà con thôn Dương, cùng gà vịt ngỗng chó thôn Trần, gửi lời chúc mừng đến đôi uyên ương Lý Cầu Tài và Liễu Kiến Mai sắp cưới. Chúc mừng hôn lễ. Trong ngày vui đáng nhớ này, tôi quyết định hát tặng họ một bài. Đợi cả làng ăn cỗ của hai người nhé. Nhớ gọi cả bố cậu, còn tôi với mẹ cậu nữa. Vợ tôi mà biết chuyện Lý Hữu Tài chắc tức điên lên mất. Vu Xuyên, anh quá đáng lắm rồi đấy nhé. Quá đáng là dành cho người tử tế thôi. Cậu là người tử tế sao nổi hả? Từ lúc hai người lén lút cấu kết, hai vợ tôi suýt mất đứa bé, thì phải chuẩn bị tinh thần đi, chịu đựng tôi trả thù bất cứ lúc nào đấy. Cậu muốn làm gì đây? Cậu dám đụng đến tôi sẽ ghi nhớ mãi mãi. Cậu với Liễu Lạp Mai, hai cái đồ đáng ghét, dám làm tôi bực mình. Mong tôi tha thứ á. Tha thứ là chuyện không bao giờ có đâu. Mỗi lần nhớ lại là tôi muốn cho cậu một trận. Đợi tôi mệt rồi, chán rồi thì tính sau. Chúc hai người cả đời không được ăn đủ 4 món. Ăn cơm có người đút, đi vệ sinh có người lau, đi đường có người đẩy, toàn thân bệnh tật mà sống dai 100 tuổi. Không sinh con được mà con cháu đầy đàn. Vu Xuyên, anh đúng là đồ nhỏ nhen, chẳng ra gì. Tôi đã biết lỗi rồi. Tôi cũng muốn sửa sai, sao anh không cho tôi cơ hội làm người tốt? Lê Hoa đâu có mất đứa bé đâu. Sao anh cứ ép tôi khổ sở thế này? Lê Hoa đâu có mất đứa bé đâu. Sao anh cứ ép tôi khổ sở thế này? Tôi có gây thiệt hại gì cho nhà anh đâu. Sao anh cứ bám lấy không tha? Xong chuyện rồi mà. Vu Xuyên, ân oán hai nhà mình dừng ở đây đi. Phật tổ nói buông ra đồ tể, lập tức thành Phật. Phật tổ nói thế, thì cậu đi tìm Phật tổ mà nói chuyện với tôi. Nói gì nổi, chọc tôi một lần. Tôi cho cậu nhớ đời cả đời. Nhà họ Vu chúng tôi, đời đời kiếp kiếp chẳng có cái đức tha thứ đâu. Tha cho tôi đi, sau này tôi không dám nữa đâu. Lý Hữu Tài, cậu biết điều thì dẫn cô ta. Tránh xa vợ tôi ra. Tốt nhất là dọn đi chỗ khác, đừng bao giờ gặp lại. Nếu không, tôi buồn là lại cho cậu một trận. Còn cậu, đừng tưởng cổ cậu toàn nếp nhăn, đầu đầy gào. Là tôi không đánh cậu nữa nhé. Đeo găng tay tôi vẫn đánh được. Vu Xuyên quay lưng bước đi. Liễu Lạp Mai run rẩy nói. Anh Hữu Tài, mình dọn nhà đi thôi. Dọn thì chắc chắn phải dọn, nhưng không phải bây giờ. Nếu Vu Xuyên đánh chúng ta thì sao đây? Anh Hữu Tài, em sợ lắm. Hắn chỉ là một tên đáng ghét thôi. Sớm muộn gì cũng bị xử lý. Em sợ hắn làm gì? Anh Hữu Tài, vừa nãy anh còn quỳ xuống mà. Em hiểu gì đâu. Đó là chiến thuật rút lui của anh. Anh làm thế để đánh lừa hắn, cho hắn mất cảnh giác thôi. Người ác thì người sợ, trời không sợ. Vu Xuyên làm chuyện xấu đầy mình, trời cao sẽ người xử lý hắn thôi. Trong làng mình ai đánh lại được hắn chứ? Lý Hữu Tài cười nhạt 2 tiếng, rồi kể chuyện kiếp trước. Không ai đánh lại hắn cũng không sao, nhưng có người xử lý được em gái hắn. Chỉ trong 3 ngày nữa, cô em gái ngang ngược của hắn sẽ bị lôi ra ruộng ngô. Bị làm nhục, đó chính là báo ứng của nhà họ Vu. Đối đầu với anh thì chẳng ai có kết cục tốt đâu. Ủa, anh nói thật hả?
Vu Kiêu Kiêu thật sự sẽ bị lôi ra ruộng ngô sao? Yên tâm đi Lạp Mai, em cứ chờ xem kịch vui là được. Lý Hữu Tài nhớ rất rõ, kiếp trước Vu Kiêu Kiêu bị người ta lôi vào ruộng ngô. Làng xóm đồn đại ầm ĩ. Nhà họ Vu chịu không nổi nên bỏ rơi khỏi làng Vương gia. Mẹ em còn tiền không? Em này lấy ít đi. Anh phải đi mua kính. Tiền của mẹ em bị Lê Hoa lấy hết rồi. Để em về nhà xem sao. Liễu Lạp Mai về nhà tìm tiền. Đúng lúc gặp Lê Hoa quay lại lấy sách mẹ để lại. Cô đúng là đồ xui xẻo, con dám quay lại à? Lê Hoa lời đáp lời cô ta, cứ xếp hết sách lên xe đẩy. Không được lấy, tôi định bán giấy vụn đấy. Cô đã gả đi rồi mà. Còn về nhà mẹ để lấy đồ hả? Cô dám động vào tôi, chồng tôi sẽ cho cô một trận. Không tin thì thử xem. Á, cô đừng có đắc ý quá. Báo ứng của nhà họ Vu sắp đến rồi. Không tin hả? Tôi nói cho cô biết, em chồng cô sắp gặp họa lớn rồi đấy. Do chính cô gây ra. Cô đi đâu thì nơi đó sẽ gặp xui xẻo. Cứ chờ mà xem. Nhà họ Vu sớm muộn cũng đuổi cô đi. Cô chính là người mang tai họa đến cho nhà họ Vu. Em chồng cô tiêu đời rồi. Lê Hoa chẳng thèm để ý, đẩy xe ra sân. Tiện tay gói luôn mấy con gà lên xe. Trần Lê Hoa, cô hại người không lợi mình để làm gì? Cô còn lấy cả nhà tôi nữa. Liễu Lạp Mai không dám động tay, chỉ biết đừng đò mắng. Cô đúng là đồ xui xẻo trời sinh. Nhà họ Vu sớm muộn cũng bị cô làm cho khốn đốn. Em chồng cô không xong đâu. Lê Hoa đẩy xe về nhà, cúi đầu nghĩ lại lời Liễu Lạp Mai. Không để ý nên va phải một người. Xin lỗi, anh không sao chứ? Đồ đáng ghét. Lê Hoa nhíu mày, nhưng nghĩ mình sai trước. Cô im lặng sửa lại xe đẩy. Con nhỏ tệ hại, đi đường không có mắt hả? Nhà cô. Cậu nói lại lần nữa xem. Lê Hoa bất ngờ trở nên cứng rắn. Gã đàn ông kia quay đầu bỏ đi luôn. Đồ bệnh hoạn sợ cứng nạt mềm. Lý Hữu Tài đang nịnh trưởng làng. Thấy cảnh này thì mặt biến sắc. Trần Lê Hoa, cô không sao chứ? Tôi thì có sao nổi gì? Cậu tránh xa cái gã vừa nãy ra. Hắn là đồ điên đấy. Hắn nguy hiểm lắm. Đây chẳng phải con nhà ai đó sao? Cậu làm gì ở đây? Đi dạo tí thôi, cô đang làm gì thế? Nguyện Trường Quý, cậu biết không? À, cái gã độc thân nhà họ Nguyện hả? Đồ vô dụng ấy mà, 30 mấy tuổi rồi, vẫn chẳng cưới được vợ. Nghe nói vì nhát gan, chẳng ai thèm lấy hắn. Bình thường cũng chẳng thấy nói chuyện với ai. Cô hỏi hắn làm gì? Vừa nãy va phải hắn. Hắn mắng tôi vài câu. Lý Hữu Tài vội chạy tới. Lê Hoa đột nhiên nghĩ ra điều gì đó. Mặt càng lúc càng tái. Sao thế? Mặt mũi khó coi vậy. Vu Xuyên, tôi hỏi anh, trường hợp nào anh sẽ quyết định dọn nhà? Dọn nhà? Dọn cái gì? Ở làng mình sống vui vẻ thế này. Sao phải dọn đi? Giả sử một ngày tôi biến mất. Anh sẽ dọn nhà không? Không, tôi sẽ không dọn. Tôi sẽ đợi em về. Vậy nên, nếu Vu Xuyên dọn nhà, là vì Kiêu Kiêu gặp chuyện rồi. Nước mắt Lê Hoa bất giác rơi xuống. Tôi sai rồi, là lỗi của tôi. Chuyện nhỏ thôi mà, sao phải khóc thế? Ai bắt nạt em thì đánh người đó là xong. Em không xuống tay được. Chẳng phải còn anh sao? Nhưng là tôi sai thật mà. Sai thì sửa, sửa rồi lại sai rồi lại sửa rồi lại sai tiếp, như rèn sắt ngàn lần hả? Vu Xuyên, về nhà thôi, em có chuyện muốn nói với anh. Em muốn nói gì với anh vậy? Em biết kẻ xấu ở ruộng ngô là ai rồi. Cái gì cơ? Em nghi là Nguyện Trường Quý. Mục tiêu tiếp theo của hắn có thể là Kiêu Kiêu nhà mình. Em nói mục tiêu của hắn là ai? Kiêu Kiêu, chính Liễu Lạp Mai nói với em. Cô ta chắc hẳn nghe được gì đó. Dám đánh chủ ý lên em gái anh hả? Hắn muốn chết à? Vu Xuyên lao vào bếp, cầm con dao bầu rồi đi thẳng ra ngoài. Anh không được đi bây giờ. Em im đi, anh còn sống nhân đây mà. Muốn đụng đến nhà mình, đợi anh chết rồi hãy tính. Không được đi. Em tránh ra, anh mà không tránh, lỡ làm người ta bị thương thì phải vào tù đấy. Mấy mẹ con em biết làm sao? Cái thằng đáng ghét đó dám làm anh tức điên. Mà em bảo anh nhìn. Không bảo anh nhịn. Kiêu Kiêu là em anh, cũng là em mà. Có người đánh chủ ý lên nó, em cũng tức lắm. Em có cách khiến hắn sống không bằng chết. Nhưng tuyệt đối không phải kiểu manh động như anh. Đến lượt em lên tiếng rồi hả? Em tránh ra, đừng tưởng anh thương em, là em dám cưới lên đầu anh làm loạn. Nhà này anh làm chủ. Lê Hoa tiến lên giật luôn con dao, kê lên cổ mình. Em điên rồi hả? Mau bỏ dao xuống, Vu Thiết Căn. Em coi anh là đàn ông của em nên mới nói thế này. Mẹ em không cần em nữa. Trên đời này chỉ có anh là thân nhất với em.
Em không muốn giấu anh điều gì. Cái gì em cũng muốn nói với anh. Nếu anh cứ manh động, anh dám để em mất chồng, Kiều Kiều mất anh trai, mẹ mất con trai, thì em sẽ tự làm mình bị thương. Mau bỏ xuống đi. Có gì từ từ nói. Nhà này ai làm chủ đây? Em, mau bỏ xuống. Anh còn manh động nữa không? Anh chỉ đánh hắn vài cái thôi, không đánh mạnh đâu, đừng lo. Anh nghe em mà, đừng làm căng thế. Trần Lê Hoa, hôm nay anh mà không cho em biết tay, thì em không biết ai đứng đầu nhà này. Vu Xuyên lùi lại vài bước, cầm rổ trứng trên bàn bếp lên. Bỏ dao xuống, không bỏ thì anh đập hết rổ trứng này. Đàn ông đàng hoàng, mà lại lấy trứng làm con tin hả? Vương Thúy Hoa nghe thấy tiếng động, vội chạy vào xem. Cái gì thế này? Bỏ rổ xuống. Cái gì đây hả? Bỏ rổ xuống mau. Cái con bé kia đang cầm dao, mẹ không thấy nó dọa con à? Vương Thúy Hoa quát lên. Cổ với trứng, cái nào quý hơn thì tự biết. Cái đồ đáng ghét. Mẹ mà không ở đây, con có định đánh Lê Hoa không hả? Rồi nhỉ? Cãi nhau gì thì vào nhà. Vào lại trong nhà. Vu Xuyên cố ý đứng ở góc giường, ra vẻ muốn phân rõ ranh giới với Lê Hoa. Chuyện này giờ sao đây? Con tính thế nào? Lê Hoa cúi đầu. Cô biết nếu xử lý không tốt chuyện này, sẽ làm mẹ chồng buồn lòng. Cô bước đến trước mặt Vu Xuyên, nắm tay anh đừng giận nữa. Làm gì thế? Buông ra. Anh không giận em thì em mới buông. Đừng có giở trò với anh không muốn tha cho tên đó. Em cũng không muốn tha đâu. Nhưng mình chưa bắt được của tang, hắn cũng chưa làm gì em gái mình. Anh xông qua đánh người ta, nhà mình khó mà giải thích. Đợi hắn ra tay với Kiều Kiều thì đã muộn rồi, nên phải ngăn hắn trước. Nhưng cũng không thể lấy Kiều Kiều làm mồi. Vu Xuyên trừng mắt, nghĩ Lê Hoa định tự làm mồi nhử. Em định làm gì? Phụ nữ nhà mình ai cũng không được làm mồi nhử. Lê Hoa, Thiết Căn nói đúng đấy. Mẹ biết con đọc sách nhiều, lòng dạ cũng tốt, nhưng giờ không phải lúc tốt bụng. Mẹ, phụ nữ nhà mình dĩ nhiên không làm mồi được. Nhưng ngoài em với Kiều Kiều, chẳng phải còn một nhân chứng sao? Vu Xuyên bỗng nhiên sáng tỏ. Con bé này, sao em làm chiêu thế? Em sợ anh gặp chuyện. Em không muốn mất anh. Mê mơ, hai người đánh đố gì đấy? Sao mẹ chẳng hiểu gì? Trong làng mình có nhân chứng thấy kẻ xấu gây chuyện. Kẻ xấu chắc chắn sẽ tìm cách bịt miệng. Mẹ, Vu Xuyên nhà mình vốn rất nghĩa hiệp mà. Anh ấy chịu để kẻ xấu đắc ý sao nổi. Thấy kẻ xấu đánh nhân chứng tơi tả, chẳng phải anh ấy sẽ ra tay giúp sao? Ngăn chuyện xấu là thấy việc nghĩa thì làm, tự đến đánh người là gây rối trật tự. Sao giống nhau được? Vu Xuyên trừ hại cho dân, ít nhất cũng phải được khen là người tốt việc tốt. Trên xã chẳng phải sẽ tặng anh ấy một lá cờ sao? Chiều tan học, Lê Hoa dẫn Kiều Kiều ra khỏi cổng trường. Không thấy bóng dáng Vu Xuyên đâu. Anh trai em đi đâu rồi? Anh ấy có việc phải đi rồi. Kiều Kiều bĩu môi. Anh ấy thấy đi học như cực hình ấy. Này, chị nói xem, người soạn sách toán có bị gì không? Em chẳng hiểu nổi. Nhốt gà với thỏ vào chuồng rồi đến chân. Tính xem có mấy con gà, mấy con thỏ. Nấu cơm rừng mỡ hả? Rồi cái anh Tiểu Minh từ điểm anh đi điểm B. Tiểu Hoa từ điểm B đi điểm anh. Tính thời gian gặp nhau. Có thời gian đó đi ăn hạt dưa chẳng vui hơn sao? Biết thời gian gặp nhau để ăn thêm 2 bát cơm chắc. Sách vở là kho vàng đấy. Lớn lên em sẽ hiểu. Em không muốn hiểu. Em muốn đi nhảy đồng cơ. Đọc sách chán chết đi được. Lê Hoa hơi đau đầu. Kiều Kiều, kiến thức là sức mạnh. Sức mạnh gì chứ? Chị là người học cao nhất làng mình mà. Chị đánh lại được anh trai em không? Hai người đang nói chuyện. Lê Hoa bất ngờ thấy Liễu Lạp Mai từ ngõ đi ra. Cô ta chắc định ra khỏi làng. Ngay sau đó, bóng dáng Nguyễn Trường Quý cũng xuất hiện. Hắn bám theo hướng của Liễu Lạp Mai. Lê Hoa giật mình. Trưa nay cô bảo Vu Xuyên tung tin Liễu Lạp Mai thấy kẻ xấu ở ruộng ngô. Giờ Nguyễn Trường Quý lén theo Liễu Lạp Mai. Chẳng lẽ định bịt miệng sao? Cô phải báo ngay cho Vu Xuyên mới được. Đang nghĩ gì thế? Giả sử anh trai em chạy với tốc độ 300 m mỗi phút, còn Lý Hữu Tài đi bộ 60 m mỗi phút. Anh em cần bao lâu để đuổi kịp? Tan học rồi mà. Sao chị còn lại nhảy bài toán thế? Chị dâu hôm nay sẽ cho em thấy sức mạnh của trí thức. Theo chị nào, Lê Hoa dẫn Kiều Kiều đến phòng phát thanh. Dưới ánh mắt ngạc nhiên của trưởng làng, cô giật lấy loa. Cho tôi mượn loa chút nhé.
Anh lô, nghe thấy không? Kiêu Kiêu đứng ngoài sân giơ tay ra dấu ok. Bà con làng Vương gia tự khắc nghe đây. Tôi ra một bài toán truy đuổi thường thấy ở tiểu học nhé. Tiểu Kiêu từ đường chính, đi với tốc độ 60 m mỗi phút. Đại Căn 2 phút sau đuổi theo với tốc độ 300 m mỗi phút. Hỏi bao lâu thì đuổi kịp? Vu Xuyên đâu rồi? Không hiểu thì tôi huýt sáo đây. Lê Hoa thổi còi. Trưởng làng đứng bên cạnh ngẩn người. Lê Hoa, cô chơi trò gì thế này? Không có gì. Lê Hoa đứng dậy bước ra ngoài. Chị dâu, chị phải tin vào trí thông minh của anh em chứ. Em sợ anh ấy sẽ tức điên lên mất. Cái biệt danh Đại Căn này chắc làm anh ấy nổi khùng luôn. Đại Căn thì sao? Chị có gọi anh ấy là củ cà rốt đâu mà. Trời dần tối lại. Lê Hoa không dẫn Kiêu Kiêu về nhà ngay, mà đứng ngay cửa phòng phát thanh, nhìn về hướng Liễu Lạp Mai vừa đi. Ôi, tới rồi. Đại gia, anh ra mau đi nào. Vu Xuyên bắt được kẻ xấu rồi. Trưởng làng, nhanh lên. Trưởng làng vội vàng chạy ra từ phòng phát thanh, thấy Vu Xuyên cầm một cây gậy. Phía sau, hai đàn em khiêng một cây gậy khác. Dưới gậy trói một người. Chính là Nguyện Trường Quý. Gậy này mạnh ghê ta. Anh không bị thương chứ? Xem thường anh nhà em hả? Lúc này, Liễu Lạp Mai được khiêng tới, đặt xuống đất. Cô ta đã ngất xỉu. Trên người còn đầy vết thương. Vương Phân Phương nghe tin chạy tới, lập tức sững sờ. Các người đánh con gái tôi. Bà bị mù à? Trưởng làng ơi, ông phải làm chủ cho tôi. Vương Phân Phương ngồi bệt xuống đất, vỗ đùi khóc lóc ầm ĩ. Nhà họ Vu bắt nạt người quá đáng. Lúc thì đập kính, lúc đòi xính lễ. Đến cả nhà tôi cũng không tha. Giờ còn làm con gái tôi ra nông nỗi này. Liễu Lạp Mai trong lòng bà, còn thua cả gà nữa hả? Trần Lê Hoa, đồ xui xẻo. Sao cô không biến đi luôn đi? Chỉ biết sổ inh ngòi thì làm được gì? Cắn được bọn tôi thì mới gọi là giỏi. Ở đây ai cũng tính một lượt. Bình thường các người lén mắng tôi sau lưng, tôi chỉ coi như gió thoảng qua. Nhưng có một điều không được đụng tới. Ai dám nói xấu người nhà tôi? Chỉ một chữ thôi là tôi không bỏ qua đâu. Xung quanh im phăng phắc. Thiết Căn, chuyện gì xảy ra vậy? Thằng này định làm hại Liễu Lạp Mai. Tôi với mấy anh em đi ngang qua, tiện tay cứu người thôi. Sao hắn lại muốn hại Liễu Lạp Mai? Chuyện này phải lên đồn, để hắn tự khai. Mắt Lê Hoa sáng rực. Cô biết Vu Xuyên đang bảo vệ sự riêng tư của cô gái bị hại. Anh kéo trưởng làng sang một bên, thì thầm kể lại sự việc. Những gì anh nói là thật chứ? Đưa hắn lên đồn là biết ngay thôi. Thiết Căn, anh đi cùng tôi. Em với Kiêu Kiêu đi cùng anh. Tối nay mình ngủ ở trong thành. Mai đi dạo một vòng rồi về. Đợi Lý Hữu Tài nghe tin chạy tới. Lê Hoa và mấy người đã lên xe ngựa rời đi. Liễu Lạp Mai cũng được đưa đi. Con rể, Lạp Mai bị Nguyện Trường Quý đánh rồi. Giờ biết làm sao đây? Làm chuyện xấu nhiều thì gặp báo ứng thôi. Lê Hoa đâu rồi? Cô ấy chẳng thèm quan tâm Liễu Lạp Mai sống chết ra sao. Con gái tôi bị người ta đánh. Sao anh còn lo cho cái con yêu tinh nhà họ Vu? Mắng ai là yêu tinh hả? Tôi thấy bà mới là lợn rừng thành tinh. Trông giống heo quá đi. Tôi bấm tay tính thử. Cứ mơ tưởng đồ không phải của mình thì sẽ gặp xui xẻo to. Đầu Lý Hữu Tài ong. Không hiểu sao chuyện lại thành ra thế này. Lý Ngọc Hoa, cô vào cướp loa phát thanh là vì chuyện này hả? Tôi thấy Nguyện Trường Quý mang hung khí, sát khí đằng đằng, nên nhắc Vu Xuyên nhà tôi qua giúp một tay. Dù Liễu Lạp Mai không phải người tốt, nhưng Vu Xuyên nhà tôi lại rất nghĩa khí. Cứu người trong lúc nguy nan, làm việc tốt cũng chẳng cần ai nhớ tên. Chỉ nghĩ cho làng mình thôi. Đây gọi là làm việc tốt không cần danh. Cả làng đều biết rồi còn gì. Bọn tôi không cần danh đâu. Lạp Mai cũng chẳng cần tặng quà, không cần cảm ơn rình rang. Cứ như Hữu Tài là được rồi, mê mơ.